Hello, xin chào các khán giả yêu quý của kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 148, ngay khi Vương Lâm bị một tia sét 7 màu đẩy bay vào cánh cửa, hắn đã bị một lão giả mang đi tới một tòa động phủ dưới lòng đất. Ở sâu dưới lòng đất, Vương Lâm sau một hồi lâu mới chậm rãi mở mắt, nhìn quanh thạch thất đã sụp đổ đầy bùn đất, hắn gắng gượng ngồi khoanh chân bắt quyết để thổ nạp. Lúc này, con rối tiên vệ bước ra từ hư ảnh phía sau, ngồi đối diện canh gác và hộ pháp cho hắn. 7 ngày trôi qua, Vương Lâm mở bừng mắt, phun ra một ngụm trọc khí có lẫn tia lôi lực và thở dài. Về sau không được mạo hiểm thế này nữa, cũng may là tia lôi lực kia cũng không ảnh hưởng nhiều lắm tới nguyên thần, nếu không sợ rằng trong thời gian ngắn cũng không thể khu trừ. Sau khi ép được tia lôi lực ra ngoài, thương thế của hắn chuyển biến tốt, nguyên thần khôi phục hoàn toàn. Vương Lâm đứng dậy, bước tới định hóa thành lưu quang xuyên qua lớp bùn đất trên đỉnh đầu để ra ngoài xem lôi tiên giới có gì khác vụ tiên giới. Nhưng vừa lao lên, cả người hắn liền bị bắn ngược trở lại mặt đất trong tiếng ầm ầm như đâm phải tấm thép dày. Vương Lâm hoảng sợ hít sâu một hơi lẩm bẩm, thứ bùn đất này ẩn chứa thiên địa nguyên lực, có người thi triển thần thông, không muốn cho ta ra ngoài. Nói rồi, Vương Lâm dùng con rối rồi đủ cách mà vẫn không thoát được. Biết ở lại vô dụng, Vương Lâm lấy ra cây kim bút bắt đầu công kích mặt đất, tạo thành đường đi. Dọc đường đi, Vương Lâm liên tục tản thần thức dò xét, đáng tiếc chẳng thu được gì. Cứ như vậy, Vương Lâm đi lòng vòng, nhìn thấy đường ra, nó lại bất ngờ biến mất, khiến Vương Lâm rơi vào cảnh bị giam cầm mà không thể làm gì. Trong khi đó, ở một nơi khác tại lôi tiên giới, lão già tóc bạc chắp tay sau lưng lẩm bẩm đầy hứng thú với nụ cười trên môi nói: lâu rồi không gặp tiền bối có duyên với lão phu. Thôi, nếu người trong 7 ngày có thể thoát ra, thì chứng tỏ càng có duyên với lão phu. Thật hy vọng tiểu gia hỏa này trong 7 ngày có thể ra được, thế mới hứng thú chứ. Lời lão vừa dứt, 3 ngày tiếp theo trôi qua, Vương Lâm vẫn tiếp tục di chuyển như tia chớp dưới thông đạo lòng đất. Cứ khoảng nửa canh giờ, Vương Lâm lại dùng thần thức dò xét rồi tiếp tục chạy. Bằng cách này, hắn đã đi hết mọi ngóc ngách và lập ra một bản đồ hoàn chỉnh trong đầu. Sau một hồi, hắn mới dừng lại rồi chọn dừng chân tại một vị trí trung tâm, nơi có thể thông tới hầu hết các lối. Hắn nhìn lên tầng bùn đất phía trên lẩm bẩm, cho cửa ra xuất hiện trong một thời gian cố định để khiến ta phải chạy đi chạy lại mệt mỏi, lại càng khiến ta nóng nảy, người này đúng là quá nhàm chán. Không chấp nhận bị trêu chọc, Vương Lâm vỗ túi trữ vật gọi xạ thần sa hóa thành lôi thú. Con thú thông linh lập tức ngưng tụ điện quang chói mắt lên ngân giác, rồi lao thẳng vào tầng bùn đất phía trên như một thanh kiếm sắc. Một tiếng nổ ầm vang dội lan khắp thông đạo, lôi thú bị lực phản chấn mạnh mẽ đẩy lùi vài bước, toàn thân run rẩy nhưng ánh mắt vẫn ngập tràn chiến ý. Ngay sau đó, con rối tiên vệ bước ra, toàn thân tỏa kim quang tột độ, liên tiếp tung ra 5 quyền sấm sét vào đúng vị trí đó. Tiếng động trời long đất lở vang lên, lực phản chấn mạnh đến mức khiến kim quang của tiên vệ yếu hẳn đi và khí tức trở nên bất ổn. Không để nhịp công kích dừng lại, Vương Lâm tiếp tục vỗ túi trữ vật thả tinh kiếm ra. Kiếm linh Hứa Lập Quốc vừa thức tỉnh đến gào thét, mắng chửi liên hồi rồi lao vút đi. Sự tấn công dồn dập của lôi thú, tiên vệ và tinh kiếm khiến thông đạo, tâm điểm của chấn động rung chuyển dữ dội. Vương Lâm quát khẽ, hai tay bắt quyết phóng ra lôi uy từ nguyên thần, phối hợp cùng ngân giác của lôi thú và nắm đấm của tiên vệ đánh mạnh một đòn cuối cùng. Cả đại lục chấn động, kéo theo phản ứng dây chuyền làm sụp đổ hoàn toàn hệ thống thông đạo dưới lòng đất, bùn đất lở xuống từ mảng lớn. Tuy nhiên, đồng tử Vương Lâm co lại khi thấy các tia thiên địa nguyên lực của đối phương không hề tiêu tan mà vẫn liên kết lại thành một cánh cửa. Đúng lúc cánh cửa tiếp theo xuất hiện, Vương Lâm nhoáng người như một làn khói, dẫn theo tiên vệ và lôi thú lao thẳng qua đó rồi trở ra ngoài. Đến đây, hắn mới thu hồi lôi thú cùng con rối rồi lẩm bẩm tự hỏi, người nhốt mình muốn làm gì? Đến khi ngẩng đầu lên, Vương Lâm nhìn quanh không gian mới và tự nhủ, đây chính là lôi tiên giới. Nhờ những thông tin lần trước mình hỏi được từ thân công hổ, nó cũng liền khiến Vương Lâm động tâm. Hắn mơ hồ đoán rằng vụ tiên giới có thể nhỏ hơn lôi tiên giới do sụp đổ nghiêm trọng, hoặc vì lý do nào đó mà chưa hoàn toàn được mở ra hết. Đến đây, Vương Lâm mới lẩm bẩm, tu vi của ta vẫn là chưa đủ. Nói rồi, hắn liền hóa thành một luồng địa quang định rời đi, nhưng ngay trong nháy mắt đó, những sợi tơ nguyên lực bủa vây trên mặt đất bỗng nhiên tan nát và tiêu tan sạch sẽ. Vương Lâm khựng lại, chăm chú nhìn xuống cái hố sâu vừa sụp đổ. Ở giữa đám bùn đất, một vật thể màu xám trắng to bằng nắm tay lộ ra, liên tục tỏa ra những luồng ba động tiên lực như có như không. Cùng lúc đó, trên một mảnh đại lục nhỏ khác của lôi tiên giới, lão già tóc trắng chắp tay sau lưng, dán chặt mắt vào một ngọn núi lớn cao vút trong mây. Lão liếm môi, định bước tới thì chợt sững người lại như nhận ra điều gì, cười nói: "Tiểu gia hỏa này dùng mánh khóe, nếu không thì trong 7 ngày hắn không thể thoát ra. Chẳng qua dùng mánh khóe cũng chẳng sao, người đã là người có duyên với lão phu cũng không làm khó ngươi." Nhưng rồi lão tự nhủ phải lấy đại sự làm trọng, vì kế hoạch này, lão đã thu thập tài liệu suốt mấy vạn năm và giờ đã sắp thành công. Lão quyết định sẽ thu được hồn của tiên sơn này, bố trí trong La Thiên đại trận rồi mới đi tìm Vương Lâm sau. Nghĩ đến đây, ánh mắt lão giả lộ vẻ hưng phấn tột độ, bước một bước tiến thẳng tới ngọn núi cao, nuôi tham vọng trở thành đệ nhất nhân của La Thiên tinh vực, rồi cách Hoang Liên Minh tinh vực, khiến kẻ tên trọng huyền tử phải chết không chỗ chôn. Quay lại với Vương Lâm, hắn chậm rãi hạ xuống mặt đất, giơ tay chụp một cái vào hư không để bắt lấy vật thể trong bùn đất kia. Đó là một mảnh vỡ không trọn vẹn, dường như là một phần của một chiếc bình. Nhìn mảnh vỡ, hắn nhận ra sâu trong lòng đất vẫn còn vài điểm ba động tiên lực khác, thầm thắc mắc tại sao lúc trước mình không phát hiện ra mà phải đợi đến khi nơi này sụp xuống mới cảm nhận được. Đúng lúc này, từ phía chân trời xa xôi,
một đạo cầu vồng màu đen mang theo ma khí nồng đậm lao vút tới. Đạo ánh sáng đầy sát khí và sự bá đạo này đang tìm kiếm thứ gì đó thì chợt sững lại, đột ngột đổi hướng bay thẳng về phía Vương Lâm. Một giọng nói lạnh lùng kèm theo đầy trời ma diễm màu đen cuồn cuộn dội xuống quát: "Tiểu bối phía trước, để lại đồ vật trong tay ngươi rồi rời khỏi nơi đây, trái lời lập tức bỏ mạng." Dứt lời, ma diễm trên người lão bùng lên ăn mòn cả tầng mây, biến thành ma khí gào thét rồi ngưng tụ thành một trận mưa gió nóng rực trút xuống dữ dội. Thế nhưng Vương Lâm chỉ bình tĩnh ngẩng đầu nhìn vật đang lao tới, thu ngay mảnh vỡ vào túi trữ vật. Thấy thế, thanh niên áo tím đáp xuống, liếc nhìn hắn đầy sát cơ, chán sống. Gã vừa dứt lời, nước mưa xung quanh liền ngưng tụ lại thành hàng loạt mũi tên nước phóng thẳng vào Vương Lâm. Thấy thế, Vương Lâm lui lại vài bước, đưa tay phải ra phía trước đánh ra một chảo. Tiếng sấm ầm ầm vang lên, hàng loạt lôi quang xuất hiện kết thành một đám lôi cầu lớn. Theo cái chỉ tay của hắn, đám lôi cầu lao thẳng tới và nổ tung dữ dội, đánh nát toàn bộ những bụi tên nước tại vị trí cách Vương Lâm hơn 10 trượng. Thanh niên đứng trên ma ảnh vẫn thản nhiên nói, có chút ý tứ. Thế nhưng gã chưa kịp dứt câu thì Vương Lâm đã chủ động tiến lên một bước. Cơn giận dữ vì bị giam cầm trong thông đạo mấy ngày qua chưa nguôi, nay lại gặp phải kẻ một lời không hợp đã muốn ra tay. Vừa làm hắn vừa lẩm bẩm, xem ra ta ở La Thiên Tinh Vực có vẻ bị coi thường quá. Dứt lời, Vương Lâm bước từng bước lên hư không, lạnh lùng nói, ở trước mặt ta mà dám dùng ma công giao chiến, đến cả tán ma ta cũng đã đánh. Hắn giơ tay phải lên, nguyên thần điên cuồng vận chuyển tỏa ra lôi uy ngút trời, từng đạo lôi điện từ trong cơ thể hắn phóng ra, ngưng tụ cực nhanh thành một quả lôi cầu màu lam trên tay phải. Sau nơi này là lôi tiên giới với lực lượng sấm sét dồi dào, lôi cầu vừa xuất hiện đã hút hết các tia lôi quang từ mặt đất và bầu trời tới, làm thiên địa biến động. Vương Lâm không chần chừ, bay người lên ném mạnh quả lôi cầu xé gió lao thẳng về phía thanh niên áo tím. Thanh niên nọ không hề biến sắc, hai tay nhanh chóng bắt quyết biến hóa, khẽ quát lớn, ma, thôn. Dứt lời, cái đầu ma ảnh hỗn độn phía dưới gã lập tức mở to đôi mắt, thoáng cái đã nuốt chửng lấy quả lôi cầu của Vương Lâm. Gã ngạo mạn giơ tay phải lên gom nước mưa ngưng tụ lại thành một cây trường thương, rồi vung tay quét ra vòng tròn bao vây đối thủ. Làm xong hắn lạnh lùng quát, chỉ là một lôi cầu yếu ớt, ngay cả tư cách khiến ta thi triển ma diệm cũng không có. Nghe vậy, Vương Lâm bình tĩnh vỗ túi trữ vật, lấy ra một cục đá núi của tiên giới. Cục đá vừa rời tay liền hóa lớn thành một tảng đá khổng lồ. Ngay trước khi tấm màn nước ma khí ập đến, Vương Lâm đặt tay lên tảng đá, mắt lộ ánh sáng kỳ dị, vận lực giúp mạnh hồn phách của tiên thạch ra như kéo tơ. Hồn phách tảng đá hóa thành một đám sương mù tỏa ra khí tức tang thương cổ kính trong lòng bàn tay hắn. Vương Lâm hóa thành một tia chớp lao đi với tiếng sấm nổ vang. Tấm màn nước ma khí lạnh lẽo lập tức bao bọc lấy hắn như một giọt nước khổng lồ, nhưng đám sương mù tiên khí nồng đậm trên tay Vương Lâm đã giúp hắn xuyên thủng tấm màn trong nháy mắt. Vừa thoát ra ngoài, hắn lập tức đẩy đám sương mù hóa thành một quả cầu lao thẳng về phía thanh niên áo tím. Nhìn thấy đám sương mù xuất hiện, sắc mặt thanh niên áo tím trở nên âm trầm. Gã nhoáng cây trường thương trong tay, hóa nó thành một con rồng đen gầm thét dữ dội, lao lên đâm xuyên qua đám sương. Ngay phía sau đám sương đang lao tới, Vương Lâm vừa áp sát vừa quát khẽ một tiếng, tán. Đám sương mù từ hồn phách tiên thạch trong nháy mắt tản ra, phình to lên gấp mấy lần rồi bao vây chặt lấy cây trường thương nước của thanh niên áo tím. Thấy gã biến sắc định bắt quyết đổi chiêu, trong mắt Vương Lâm lập tức lóe lên hàn mang, lớn tiếng quát, lôi, bạo. Quả lôi cầu lam sắc bị nuốt chửng lúc trước vốn chưa hề bị hóa giải, dưới tiếng quát của Vương Lâm liền nổ tung. Ma ảnh màu đen chớp lấy những tia sáng xanh rực rỡ, rồi nổ tung thành vô số mảnh lôi quang, thân thể khổng lồ của nó hoàn toàn tan nát. Gã nhanh chóng bay người lui lại, nhưng Vương Lâm đã áp sát từ lúc nào. Hư ảnh sau lưng hắn nhoáng lên, con rối tiên vệ với tốc độ cực nhanh lao ra, tung quyền hướng thẳng đến thân thể thanh niên. Cú đấm đỉnh phong của tiên vệ tạo ra luồng gió dữ mạnh mẽ, làm rung động nguyên thần, khiến cả đối thủ kia ra đầu tê dại. Không chậm trễ, tên này phun ra một ngụm nguyên thần tinh huyết có ẩn chứa thiên địa nguyên lực rồi quát, Đông Lâm chi mạc. Dứt lời, nắm đấm của tiên vệ nện mạnh vào màn xương, phát ra một tiếng ầm vang chấn động toàn bộ đại lục lôi tiên giới. Sau cú va chạm dữ dội, sương mù tiêu tán, con rối tiên vệ bị chấn bay ngược về mặt đất. Về phần thanh niên áo tím, thân thể gã như sao băng đâm sầm xuống mặt đất, gã tức giận gầm lên quát, 5.000 năm qua, ngươi là người thứ nhất khiến Hứa Phong Hàn. Tuy nhiên, lời của Hứa Phong Hàn chưa kịp dứt thì đám sương mù của Vương Lâm đã lao tới khiến tên kia khẽ quát, người giỏi lắm, con rối kia mặc dù cường đại nhưng đối đầu với cảnh giới âm hư của ta cũng chỉ là con tép mà thôi, đạo hóa ma liên, đệ nhất chuyển. Dứt lời, ma liên trên không trung chậm rãi chuyển động, khiến ma diễm bùng lên dày đặc che phủ nửa bầu trời. Nhìn thấy cảnh tượng đó, Vương Lâm gương mặt cũng phải biến sắc. Phải liệu rằng tiếp theo hắn sẽ còn gặp phải rắc rối gì với đối thủ? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.